cách làm trà bông cá lóc thơm ngon bổ dưỡng cho bé cách làm trà bông cá lóc thơm ngon bổ dưỡng cho bé là chủ đề được các mẹ tìm kiếm khá nhiều hiện nay dù món ăn này được bày bán nhiều nơi tuy nhiên các mẹ vẫn muốn tự tay chuẩn bị cho bé một món ăn thật ngon thật sạch và đảm bảo an toàn trẻ em thường rất kén ăn cá vì cá thường có mùi tanh nhưng với cách làm trà bông cá sẽ là sáng kiến tuyệt vời giúp bé dễ ăn hơn vậy hãy cùng chúng tôi vào bếp để làm thử món ăn bổ dưỡng này cho con yêu nhé cá lóc là loại cá lành tính vị ngon ngọt chứa nhiều chất dinh dưỡng nên được nhiều mẹ chọn làm trà bông cho bé với món ăn này các mẹ bận rộn có thể làm cho bé bởi đây là món ăn nhanh gọn rất được lòng các bé mà vẫn đảm bảo đầy đủ chất dinh dưỡng chuẩn bị nguyên liệu làm trà bông cá lóc cá lóc nguyên con muối tiêu nước mắm đường Cách làm trà bông cá lóc thơm ngon bổ dưỡng Bước 1. Sơ chế nguyên liệu Để thịt cá chắc và ngon, bạn nên chọn những con cá lóc đen tầm 500-600g. Cá lóc đánh vẩy, làm sạch cá bằng chanh và muối để sạch nhất. Cắt bỏ ra rồi cắt miếng nhỏ tầm 2cm. Bước 2. Ướp gia vị Ướp 500g cá với một muỗng cà phê muối, 1 phần 3 muỗng cà phê tiêu trong vòng 20 phút. Bước 3. Hấp cá khi cá ngấm gia vị rồi thì cho cá vào hấp. Để đảm bảo cá chín, bạn nên hấp cá trong vòng 10 phút sau khi nước sôi. Bước 4. Tiến hành làm trà bông. Sau khi cá chín thì gấp cá ra đĩa cho nguội để ráo nước rồi tiến hành gỡ bỏ xương. Cho cá vào cối và dã nhẹ tay cho cá thật mềm. Cho từng phần cá đã dã vào dây, nấy muỗng trà mạnh để cá tơi đều hết. Cho cá đã dây vào chảo nóng, lửa diêu diêu và đảo đều tay nêm nếm thêm gia vị sao cho vừa ăn. Đảo cá cho đến khi cá khô và thịt cá săn lại là được. Bước 7. Bảo quản Chờ cá nguội hẳn rồi cho vào lọ thủy tinh, đậy kín. Chú ý, các mẹ có thể bảo quản trà bông cá lóc vào ngăn mát tủ lạnh cho bé ăn dần. Về cơ bản, cách làm trà bông cá lóc cũng giống như cách làm các loại trà bông thịt, trà bông cá khác. Với món ăn này, bạn có thể để nấu cháo hoặc xay với cơm cho bé ăn dần vừa đảm bảo an toàn lại đầy đủ chất dinh dưỡng chúc các bạn ngon miệng